Video hôm nay mình chia sẻ với mọi người cách đo kiểm tra MOSFET còn sống hay là chết. MOSFET trên máy tính thường có hai dạng 3 chân. Đây, dạng 8 chân. Đây là dạng 8 chân. Để đo kiểm tra được MOSFET, chúng ta phải xác định được chân của nó. MOSFET thường có hai dạng: MOSFET nghịch và MOSFET thuận. MOSFET nghịch là kênh NBN, còn MOSFET thuận là kênh BNB. Tùy theo loại MOSFET nghịch hay thuận mà chúng ta sử dụng que đo cho thích hợp. Đây là con pha MOSFET nghịch. Chúng ta sẽ đo kiểm tra. Ở bên trái là chân G, ở bên phải là chân S, còn ở giữa là chân D. Chúng ta đo kiểm tra ở hai trạng thái chạm chập và trạng thái kích xạ. Cho đo trạng thái chậm chạp, cho đo nhanh DS của nó. Một que vào chân D, một que vào chân S. Một que vào chân D, một que vào chân S. Quay chiều ngược lại, có chiều cái đó. Đây, kim chung lên là chân DS phân chập. Tiếp tục ta đo kích xạ nữa, ta đo trạng thái kích xạ. Đo trạng thái kích xạ phép thì đối với con phép nghịch, chúng ta phải kích dương cho nó. Chúng ta kích dương cho nó. Đối với đồng hồ kim thì que đen qua chân G, rồi đó qua chân D, ta kích cho nó. Rồi tiếp tục ta kiểm tra nó có được tích điện hay không. Đây, nó đã được tích điện và DS thông. Khi phép tích điện thì DS nó được thông cả hai chiều. Mà nó sẽ nhanh quá, mình kích lại. Kích dương cho nó, rồi đo thông. Nó thông, trở đầu que, đó nó thông. Rồi xả nó là mình phải đo ở chân G, đen vào chân D, mình xả nó. Cái này con này nó xả nhanh quá.
này xả rất nhanh. Khi mình đo kiểm tra MOSFET mình đo diode cho nó, một que đo lên này, trên kim, còn một que cong lên là MOSFET bình thường. Con này xả chưa hết điện, bây giờ mình xả nó lại. Nó nhảy đi đây. Cho mình xả nó lại. Nhìn đồng hồ nhé. Đây, mình đo thông á. Đó. Một chiều lên, một chiều không lên. Đó. Mình cho MOSFET bình thường này. Mình cho chân đi hết cho nó một chiều lên, một chiều kim lên, một chiều không lên nào. Là MOSFET bình thường. Kết hợp với kết hợp với mình tích điện cho nó, chân đi hết thông và mình xả nó. Mọi nó chân đi hết, một chân lên, một chân không lên là MOSFET bình thường. Rồi tiếp tục mình đo MOSFET thứ hai. Mình đo để ở cho nó một kia. Mình đảo đầu que đo không lên. Rồi giờ mình đo trạng thái kích xả của nó. Mình kích nó, chổi đen và chân G, cái đó chân D, cho mình đo thông. Nó không thông. Mình kích nó mà nó không thông. Rồi con này nó không chăm tí hết, nhưng mà nó bị lỗi rồi, nó kích không được, nó không tích điện được. Đo chân G đây nó không có tích được, không tích điện được. Cái con thứ hai mình đo, con thứ hai này lỗi rồi, nó không chạm gì hết, nhưng mà nó kích không được. Tiếp tục mình đo con thứ ba, để qua đó đốc kỳ vào đây hết, cái đảo chiều qua đó chết. Mình chỉ số đồng hồ kim mà cái con MOSFET này nó bị chạm đĩa hết. Rồi con này chết khỏi cần đo nữa. Hai chiều qua đo đều lên mà không ôm. Con MOSFET này bị chạm, nó bị chết hoàn toàn. Con đầu tiên là hoạt động bình thường, con thứ hai thì chết 50%, con này chết hoàn toàn. MOSFET trên mạch thì ta đo kiểm tra nó có chạm chập hay không thôi, ta đo chân đi hết có chạm chập hay không thôi, còn không biết nó có kích xả hay không thì ta không biết. Để biết chính xác nó hoạt động tốt hay không thì chúng ta tháo ra khỏi mạch, chúng ta đo kích xả cho nó, chúng ta đo trạng thái kích xả của nó mới biết nó còn hoạt động hay không.
là cấu tạo của con MOSFET nghịch. Ở giữa chân D và chân H có một con diode. Sở dĩ ta đo một chiều để đo kim lên và một chiều kia kim không lên chính là do con diode ở trong có MOSFET này. Đây. MOSFET nó có tính chất dẫn điện một chiều, thì phải đo một que đo vào chân D, một que đo vào chân H. Đây. Chiều này que kim lên, vì que đen là que nói dương của pin, còn que đỏ là nó âm của pin. Chúng ta đây, cái này là phân cực nghịch, một người phân cực thuận cho diode thì kim lên. Thì đó ta đặt que đo như thế này, que đen vào chân D, que đỏ vào chân H là chúng ta phân cực nghịch cho diode, kim không lên. Thì không lên. Còn đây là cấu tạo của MOSFET thuận. Đối với MOSFET thuận thì chúng ta làm đo ngược lại. Đối với MOSFET thuận thì ta làm ngược lại. Que đen hoặc là chân D, que đỏ hoặc là áp thì kim lên, còn ngược lại thì kim đồng hồ không lên. Vẫn có con diode ở trong con MOSFET. Tích điện cho nó thì đặt điện nó thì ta tích điện âm, tích điện âm ta đo như thế này, về đó cho chân cái đen vào chân D, tích điện cho nó để đo DS. DS thăm với nhau, hai chiều đều lên là nó tích điện tốt. Còn trường hợp mà ta tích điện cho nó chân DS nó không lên, là cái con MOSFET này nó không có tích điện được như trường hợp con MOSFET giữa này. Còn đây là MOSFET thuận 8 chân. Nó có 8 chân. Thật ra là nó cũng như con FET 3 chân thôi. Đây. Chân số 1, số 2, số 3 là chân S, số 4 là chân G, 5, 6, 7, 8 là chân D. Nó tương tự như FET 3 chân này. Đây là con MOSFET thuận. Để xác định chân nào là chân D, chân nào là chân S của MOSFET 8 chân. Ta đặt ra kẹp hai que đo như thế này, một đầu lên một đầu không lên. Đây, một đầu không lên, đầu lên. Đây là MOSFET thuận. Đây, que đo ta để ý que đo. Ta đo gì? Đây, tương đương ta đo que đo gì? Tương tự ta đặt que đo như thế này. Thì que đen ở bên trái là tương tự
Tương tự tôi đặt vị trí này, chơi đen qua chân D, quay đó qua chân S là nó phân cực thuận cho diode. Quay đen là quay ra cái đồng hồ lên. Còn chúng ta đặt như thế này là kim không lên, là đặt chiều ngược lại. Đây, đặt chiều ngược lại là phân cực nghịch cho diode. Đặt gì chân lên đặt như này. Hồ sẽ không lên, kim đồng hồ không lên. Ta tiếp tục đo trạng thái kích xả của nó, đo trạng thái kích xả. Bởi vì đây là MOSFET thuận, ta kích âm cho nó. MOSFET thuận là kích âm, còn MOSFET dương là kích dương. MOSFET nghịch là kích dương, còn MOSFET thuận là kích âm. Nơi chân đó và chân G. Quay đen qua chân D, quay đen qua chân D. Kích nó qua cho đo DS, coi nó có thông không. Kim lên để thông, đo hai chiều thông là MOSFET này. Kích quét giá này nhanh nhé. Chắc kích lại. Đó, thông, DS thông. DS thông hai chiều. Bây giờ ta xả nó. Kích lại. Xả là xả dương. Tôi đen vào chân G, đó chân S. Tiếp tục tới đó, cong lên. MOSFET là bình thường, chỉ là MOSFET thì còn sử dụng được. DS không thông, kích xả được. Chỉ đo kiểm tra MOSFET, chúng ta chú ý nó là MOSFET thuận hay là MOSFET nghịch. Nếu là MOSFET nghịch thì ta kích dương cho nó, còn mà MOSFET thuận thì kích âm cho nó. Khi chúng ta kích điện cho nó thì DS đều thông, còn chia xả thì nó trở về trạng thái bình thường, nghĩa là một chiều lên một chiều không lên. Một chiều ta đo DS, một chiều kim lên và một chiều kim không lên. Ta đo hai trạng thái chăm chập vào trạng thái kích xả. MOSFET mà đạt hai trạng thái đó là MOSFET hoạt động bình thường. Khi chúng ta kích xả cho MOSFET mà chân DS không thông với nhau, ta đo một chiều lên kim lên, một chiều kim không lên, là MOSFET đó bị lỗi, không kích xả được.
Đây con máy quét này, kích xả nó mà kim một chiều lên một chiều không lên, máy quét này bị lỗi. Đối với con máy quét thuận mình kích âm cho nó thì nó sẽ thông, chân đi hết nó sẽ thông, kích âm đi hết nó thông, hai chiều đều thông. Kim nó giảm một lần do nó xả điện, do nó xả điện, xả hết điện nó trở về trạng thái ban đầu. Con này xả nhanh, chẳng thấy gì là con cách còn tốt. Trên đây mình chia sẻ với mọi người cách đo kiểm tra MOSFET còn sống hay đã chết. Bằng cách đo chậm chạp và đo xem nó có kích xả được hay không. Nếu MOSFET đạt hai trạng thái này là MOSFET bình thường. Mình đo kiểm tra MOSFET trên mạch, mình chỉ đo được DS là nó có chập hay không, nó thông hay không, chứ không đo được cái trạng thái kích xả của nó. Vậy để kiểm tra nó kích xả được hay không, mình tháo ra khỏi mạch, mình kiểm tra nó, như vậy mới biết được nó còn hoạt động tốt hay không. Video đến đây mình sẽ dừng. Cảm ơn mọi người đã xem video.